bà con có thấy ao nuôi của mình nước xanh đậm, nổi váng xanh vàng, tôm cá kém ăn, bơi lờ đờ, thiếu oxy, cẩn thận. Đây là dấu hiệu tảo lam, tảo độc phát triển mạnh, làm giảm oxy, gây ngộ độc cho thủy sản, thậm chí gây chết hàng loạt. Giải pháp là đồng hữu cơ. Diệt cắt tảo lam, váng xanh, váng vàng an toàn, hiệu quả không gây sốc tôm cá, không ảnh hưởng vi sinh có lợi, ổn định màu nước, bảo vệ hệ sinh thái ao nuôi. Bà con đang gặp tình trạng này, dùng ngay đồng hữu cơ để xử lý nhanh chóng, gọi ngay để nhận tư vấn miễn phí. Đặt hàng ngay hôm nay, đừng quên like, chia sẻ và đăng ký kênh để cập nhật thêm nhiều giải pháp nuôi trồng hiệu quả.